Tiếng chổi tre, tác giả Tố Hữu Những đêm hè khi ve ve đã ngủ Tôi lắng nghe trên đường Trần Phú Tiếng chổi tre sao xác hàng me Tiếng chổi tre đêm hè quét rác Những đêm đông khi cơn rông vừa tắt Tôi đứng trông trên đường lặng ngắt Chị lao công như sắt như đồng Chị lao công đêm đông quét rác Sáng mai ra gánh hàng hoa xuống chợ hoa ngọc hà trên đường rực nở hương bay xa thơm ngát đường ta nhớ nghe hoa người quét rác đêm qua nhớ em nghe tiếng chổi tre chị quét những đêm hè đêm đông gió rét tiếng chổi tre sớm tối đi về giữ sạch lề đẹp lối em nghe